dẫu người ta vắng bồi, nhưng anh vẫn nhớ thương người nên không tha thiết với đời. Tôi muốn quên nhưng không thể nào quên nên cam đành nuốt hận vào tim. Người ấy đã quên mà anh vẫn chung tình nên từ đài đó tim mình cứ nhớ thương người phản bội hững hờ với kẻ thành tâm. Bà ơi, nếu định mệnh khắc khe tạo cho đời nhiều ngang trái thì định mệnh cũng là hai tiếng nói nơi đầu môi chót lưỡi của kẻ đóng vai trò phản bội vong tình.